Những câu chuyện bí mật phòng the của các hoạn quan Trung Quốc. Các trường hợp hy hữu của các thái giám chính là minh chứng cho thấy một số ít các hoạn quan Trung Hoa vẫn còn ham muốn đối với chuyện chăn gối và thậm chí là có khả năng hồi xuân. Khi chế độ phong kiến còn đứng vững ở trên mảnh đất Trung Hoa, thì tầng lớp thái giám hoạn quan từ lâu được xem là những sản phẩm đặc trưng của xã hội cũ. Và vì rất nhiều nguyên nhân khác nhau, thì một số nam nhân thời bấy giờ đã buộc phải từ bỏ tôn nghiêm của đàn ông và trách nhiệm nối dõi tông đường để bước đi trên con đường chông gai và nhiều thị phi. Và những người mang thân phận thái giám hoạn quan luôn phải sống trong sự chèn ép của giai cấp thống trị, sự khinh rẻ, e dè của người đời. Cùng với đó là sự tự ti, tủi hổ vì không thể làm trọn đạo hiếu của các bậc nam tử. Và xuất phát từ những lý do kể trên thì sẽ không quá lời nếu so sánh tầng lớp ấy như một sản phẩm lỗi và đi ngược lại với luân lý cương thường lúc bấy giờ. Và giờ đây mỗi khi nhắc tới hoạn quan thời cổ đại thì nhiều người vẫn thường tin rằng họ đã trải qua quá trình tịnh thân, tức là bị thiến và bị khiếm khuyết hoàn toàn trên phương diện sinh lý, tính dục. Thế nhưng sự thật là lịch sử Trung Hoa từng ghi nhận không ít trường hợp ngoại lệ về những thái giám vẫn còn ham muốn và vẫn có thể sinh hoạt giường chiếu. Và những giai thoại liên quan tới những nhân vật đặc biệt dưới đây chính là minh chứng cho điều đó. Từ câu chuyện của thái giám có khả năng hồi xuân. Vào thời xa xưa thì những người đàn ông muốn tiến cung làm hoạn quan đều phải trải qua quá trình tịnh thân đầy đau đớn. Và quá trình này còn gọi tắt với rất nhiều tên gọi khác nhau như là thiến hoặc là hoạn. Thế nhưng với những điều kiện vật chất thô sơ cùng với kiến thức y học còn hạn chế như thời bấy giờ thì việc người tịnh thân có thể sống sót để trở thành hoạn quan hay không thì vẫn còn phụ thuộc rất nhiều vào số mạng của họ. Và thật sự là đã có rất nhiều trường hợp chết vì đau đớn, mất máu hoặc là bị nhiễm trùng ngay cả khi còn được khoác trên mình tấm áo của thái giám. Và theo một số tài liệu của Trung Hoa thì có hai cách phổ biến để đàn ông trở thành thái giám. Cách thứ nhất là tịnh thân một cách triệt để, nghĩa là cắt bỏ toàn bộ dương vật của họ. Và cách còn lại thì nghe có phần nhân văn hơn, tức là chỉ cắt bỏ hoặc bóp nát phần tinh hoàn để những người này không còn ham muốn hoặc khả năng tình dục. Vào thời nhà Minh thì phương pháp tịnh thân là một phần tương đối thịnh hành. Thế nhưng trên phương diện cấu tạo sinh lý, cách làm này thì không thể loại bỏ hoàn toàn việc sinh sản ra hormone nam giới trong các thái giám. Và đối với một số trường hợp hy hữu thì chức năng của dương vật vẫn có thể khôi phục trở lại phần nào. Và điều này đồng nghĩa với việc họ vẫn còn ham muốn về mặt tình dục, thậm chí số ít còn có khả năng hồi xuân. Và theo ghi chép của cuốn Tào Lâm Tạp Trở, Minh Triều từng có giai thoại liên quan tới thái giám có khả năng khiến Ngọc Hành sống lại. Ngọc Hành hay cách gọi khác của cơ quan sinh dục nam. Và nhân vật may mắn này chính là thái giám quyền lực khét tiếng thời bấy giờ, chính là Ngụy Trung Hiển. Và tương truyền hoạn quan họ Nghị này lúc trẻ từng có vợ và có một người con trai, nhưng vì ham mê cờ bạc chơi bời trác táng nên đã lâm vào cảnh nợ nần chồng chất. Sau này vì phẫn uất trước cảnh sống khốn cực của mình thì Ngụy Trung Hiển đã cắn răng tự thiến và nhập cung làm thái giám. Và xuất hiện những trường hợp hy hữu nói trên đã khiến hậu cung xuất hiện một số lời đồn việc phi tử thông dâm cùng với hoạn quan. Và đây cũng chính là lý do khiến phương pháp tịnh thân một phần chủ yếu chỉ thịnh hành vào thời nhà Minh, và tới khi Thanh Triều thống trị toàn lãnh thổ Trung Hoa thì đã không còn được sử dụng. Và những trường hợp hy hữu hoạn quan 90 tuổi vẫn còn ham muốn tình dục. Đến thời nhà Thanh thì hậu cung với rất nhiều quy định nghiêm ngặt đã bắt buộc các thái giám hoạn quan phải cắt bỏ toàn bộ cơ quan sinh dục thì mới được nhập cung. Mặc dù đưa ra những yêu cầu cao đối với tầng lớp này, thế nhưng lịch sử triều Thanh vẫn ghi nhận một số trường hợp ngoại lệ. Nguyên nhân chủ yếu là những hoạn quan này thực hiện quá trình tự thân từ khi còn rất nhỏ, và sau khi trải qua giai đoạn phát dục thì cơ thể lại phát sinh biến đổi. Trường hợp của thái giám Tôn Diệu Đình cũng nằm trong những trường hợp số hiếm đến như vậy. Tôn Diệu Đình sinh năm 1902, mất năm 1996, là một trong những hoạn quan nổi tiếng nhất trong lịch sử Thanh Triều. Thế nhưng khác với những lễ tên tuổi như là Lý Liên Anh hay An Đức Hải, danh tiếng của vị thái giám họ Tôn ấy không được xây dựng từ những mưu mô trốn hậu cung, mà lại bắt nguồn từ số phận đặc biệt éo le của chính ông. Vào năm lên 8 tuổi thì gia cảnh bần cùng do đất đai bị cường hào cưỡng đoạt đã buộc Tôn Diệu Đình phải tự thiến để vào cung làm hoạn quan. Sau khi tự tay thực hiện quá trình đau đớn ấy, ông đã ngất đi và bất tỉnh suốt 3 ngày liền. Và đến khi tỉnh dậy thì Tôn Diệu Đình đã không khỏi rụng rời khi nghe tin hoàng đế Phổ Nghi thoái vị, Thanh Triều đến hồi mạt vận và chế độ phong kiến chính thức sụp đổ ở trên lãnh thổ Trung Hoa.
Và chính sự thay đổi éo le ấy đã biến ông trở thành thái giám cuối cùng trong lịch sử Thanh Triều nói chung và của Trung Quốc nói riêng. Một vài năm sau đó thì Tôn Diệu Đình phát hiện cơ thể mình dần dần có nhiều biến đổi trong quá trình dậy thì. Mặc dù vẫn còn được ở trong hoàng cung để hầu hạ một vài nhân vật quý tộc, thế nhưng mỗi khi có nhu cầu thì thái giám họ Tôn vẫn thường bí mật tìm tới lầu sành. Và trong hồi ký tự thuật của mình thì vị thái giám hy hữu này chẳng những còn ham muốn với chuyện chăn gối, thậm chí tới năm 90 tuổi vẫn còn cảm giác hưng phấn và ham muốn đối với chuyện chăn gối. Và ngài Tôn Diệu Đình thì Thanh Triều cũng từng ghi nhận vài trường hợp của một hoạn quan tên là Tiểu Đức Trương vẫn còn hứng thú đặc biệt với phụ nữ, thậm chí còn cưới tới mấy người thế thiếp. Và những giai đoạn hiếm hoi về chuyện phòng the của từng lớp thái giám thời xưa vẫn là minh chứng cho nhận định rằng hoạn quan không phải là không có dục vọng, họ chỉ đơn thuần là bị khiếm khuyết về công cụ thỏa mãn dục vọng mà thôi. Khám phá những bí mật động trời của thái giám trong cung cấm thời xưa. Có những câu chuyện bí ẩn về thái giám luôn được che giấu, và đó là quyền lực ngút trời hay chỉ là những ham muốn rất quái dị. Nội cung trong Tử Cấm Thành là địa hạ riêng tối cao của các hoàng đế Trung Hoa. Đó là nơi không chỉ một người đàn ông nào khác được phép ở lại quá lâu, hay cả các thân vương của hoàng đế cũng được lệnh phải rời khỏi nội cung vào buổi tối. Và những người duy nhất có thể ở lại nội cung thực ra không phải đàn ông một cách đúng nghĩa, họ là những hoạn quan của Trung Quốc. Tuy nhiên thì tịnh thân hay là thiến cũng là cách để một người có thể được vào hầu hạ trong hoàng cung. Kể từ triều Hán năm 206 trước công nguyên đến năm 220, các hoạn quan đã được tuyển chọn để phục vụ mục đích công việc hàng ngày trong nội cung. Cũng vì vậy thường xuyên tiếp xúc gần gũi với các hoàng đế thì hoạn quan có thể gây ảnh hưởng nhất định tới các quyết sách của hoàng đế, cũng như có một thế lực chính trị rất to lớn ở đây. Các hoạn quan thì không có con cái để nối dõi để có thể truyền kế quyền lực, nên không phải là mối đe dọa quá nghiêm trọng cho quyền lực của vương triều. Và những vị hoàng đế quyền lực nhất thường có hàng ngàn phi tần và mỹ nữ trong nội cung, và dùng hoạn quan để hầu hạ cũng giúp họ loại bỏ các mối lo các thế thiếp của mình mang thai với người khác. Một tay che cả bầu trời, dù bị tước đi khả năng tự lập cho mình một vương triều tập quyền, tức là không có con để nối dõi, thì các hoạn quan vẫn hoàn toàn có thể tham gia vào việc phế lập hoàng đế. Và nắm trong tay quyền lực to lớn thì một số hoạn quan trở nên tọa hóa và biến thành những con người tham lam, tàn nhẫn và rất nham hiểm. Và trong các bộ phim cổ trang của Trung Quốc thì hoạn quan thường là những vai diễn phản diện, và rất nhiều gian thần hoạn quan có thể tìm thấy trong lịch sử của Trung Quốc. Và sự sụp đổ của triều Tần năm 221 đến năm 206 trước công nguyên dưới tay hoạn quan Triệu Cao là một ví dụ điển hình. Và theo như sử sách ghi lại thì Triệu Cao xuất thân trong một gia đình quý tộc tông thất nhà Triệu, một trong số 7 nước thời chiến quốc. Vì cha mẹ của Triệu Cao phạm pháp thì ông cùng với huynh đệ của mình mắc tội liên đới và bị xử cung hình. Triệu Cao vẫn rất giỏi về hình luật và pháp lệnh nên đã được Tần Thủy Hoàng thu nạp về dưới trướng, rồi phong cho chức vụ trung sa phủ lệnh. Rồi dần dần Triệu Cao trở thành một trong những cận thần thân tín của hoàng đế. Và sau khi Tần Thủy Hoàng băng hà thì Triệu Cao và Thừa tướng Lý Tư đã tiến hành một cuộc chinh biến bức hại thái tử Phù Tô cùng với hai tướng quân thân cận của Phù Tô là Mông Điền và Mông Nghị. Sau đó thì Triệu Cao đưa con thứ của Tần Thủy Hoàng là Hồ Hợi lên ngôi làm một hoàng đế bù nhìn, tức là Trần Nhị Thế. Và sau khi Nhị Thế chết rồi thì Triệu Cao lại lập Tử Anh lên làm hoàng đế mới. Tử Anh biết rõ mình chỉ là con rối trong tay của Triệu Cao và sẽ sớm bị phế bỏ một khi không còn giá trị lợi dụng. Tử Anh đã lập mưu giết chết Triệu Cao, nhưng các cuộc nổi dậy đã không còn có thể dập tắt được nữa. Tử Anh thì đầu hàng Lưu Bang và người mở ra cơ nghiệp cho triều Hán sau này. Và chỉ 3 năm sau ngày Tần Thủy Hoàng băng hà thì dưới tay của Triệu Cao, cơ nghiệp của nhà Tần đã mau chóng sụp đổ. Những thú vui bệnh hoạn, nhiều người cho rằng do bị cắt bỏ dương vật nên hầu hết đời sống của hoạn quan vô cùng phức tạp và méo mó biến thể, và tâm sinh lý của họ cũng bất bình thường so với người khác do những thay đổi về cơ thể. Và được biết sau khi bị cắt bỏ cổ quý thì hầu hết các hoạn quan đều trở nên nữ tính, giọng nói bị thay đổi và sống trong trạng thái dở nam dở nữ. Chính vì những điểm khác người này khiến họ cay độc và quái đản hơn. Và không những thế thì để mua vui và chăm sóc đời sống tinh thần của các hoàng đế thì các hoạn quan thường phải nghĩ ra những trò tiêu khiển kinh dị và dâm loạn nhất. Và theo nhiều tài liệu ghi chép lại thì hoạn quan thường hay thay mặt vua đi ra ngoài cung để tuyển chọn các mỹ nhân phục vụ cho những trò chơi chăn gối của hoàng thượng. Và có sử sách ghi rằng các hoạn quan đã nghĩ ra các trò thị dâm bằng cách tuyển chọn các mỹ nữ vào cung hòa thân
để hoàng thượng và chính những hoạn quan này thị tẩm. Và dù không có năng lực tình dục thì các hoạn quan vẫn có nhu cầu nhất định trong chuyện nam nữ. Về mặt sinh lý, mặc dù khiếm khuyết bộ phận sinh dục, nhưng tuyến sinh dục của họ thì vẫn còn và vẫn tiết ra hormone sinh dục. Và sử sách ghi chép lại rất nhiều mối tình đồng tính giữa hoàng đế và hoạn quan, đơn cử như mối tình của vua Vệ Linh Công thời Xuân Thu. Ngoài ra thì hoạn quan có thể tìm tới những phi tần thất sủng hay các gái lầu xanh hay là vợ cổ căng nhất thể để giở những trò bệnh hoạn và biến thái của mình.